Đêm giao thừa, mẹ tôi nhất quyết dùng dầu thải từ máy hút mùi để nấu ăn. Tôi không thể ngăn bà lại. Tức giận, tôi đã lật tung bàn ăn tất niên, không ngờ cả nhà chửi tôi là sao chổi. Rồi từng người xông vào đánh tôi đến chết. Cuối cùng, họ còn bán tôi cho trưởng thôn. Con trai ông ta là Phí Minh Khôn đã đập tôi xuống đất. Khi mở mắt ra, tôi phát hiện mình đã quay về đêm giao thừa. Lúc này, mẹ tôi đang tổng vệ sinh nhà cửa. Bà lấy từ máy hút mùi chưa được lau chùi cả năm. Một bát lớn dầu thải. May mà hôm qua không mua dầu ăn. Giờ thì đã có dầu để nấu bữa tất niên. Nói xong, bà còn khoe với tôi, chỉ có mẹ con mới biết tiết kiệm thế nào. Lại tiết kiệm được thêm một khoản lớn để lo vợ cho em con. Nhưng tôi vẫn đang đắm chìm trong nỗi đau của kiếp trước. Không kìm được mà bật khóc. Mẹ tôi thấy vậy, liền thẳng tay tát tôi một cái. Giao thừa khóc lóc cái gì? Đúng là đồ xui xẻo. Lúc này tôi mới nhận ra mình đã được tái sinh. Tôi vội vàng xin lỗi mẹ. Con xin lỗi. Con thấy mẹ giao thừa mà vẫn vất vả thế này, nên con cảm động quá. Mẹ tôi mới nguôi giận, quay lại tiếp tục thu gom dầu thải. Nhớ lại bi kịch kiếp trước, tôi chợt nảy ra một kế hoạch độc ác. Tôi đề nghị với mẹ, bấy nhiêu dầu có đủ không? Bà rất thích ăn thịt viên chiên. Chắc chắn là không đủ đâu. Để con đi hỏi xem trong làng có nhà nào còn dầu không. Nghe vậy, bà liền vui mừng, giục tôi đi xin dầu ngay. Tôi mang theo một cái thau lớn, bắt đầu gõ cửa từng nhà trong làng. Tôi xin hết dầu thải từ máy hút mùi của họ. Người trong làng thấy thế thì khinh bỉ, nhìn cái bộ dạng nghèo kiết xác kia. Đến dầu thải cũng đem về ăn. Nhưng tôi chẳng để tâm, chỉ mang thau đầy dầu thải về khoe với mẹ. Bà rất hài lòng, nhiều đầy dầu, đủ cho nhà mình ăn mấy tháng liền rồi. Nói xong, bà lấy từ góc nhà ra một miếng thịt heo. Miếng ngon này tôi vẫn chưa nỡ ăn. Nay giao thừa, cho thằng em con bữa cơm tươm tất hơn, là món thịt viên chiên. Vào mùa đông để tiết kiệm điện, nhà tôi thường không bật tủ lạnh. Miếng thịt lợn này đã để một tuần, bắt đầu bốc mùi hôi khó chịu. Nhưng tôi vẫn cố chịu đựng mùi hôi, cắt thịt ra rồi đưa cho mẹ. Đến 6 giờ tối, một bàn ăn tất niên thịnh soạn cuối cùng đã hoàn thành. Tôi với anh trai và bố không ngừng gắp thức ăn. Mẹ làm món thịt viên chiên mà anh thích nhất đấy. Dùng toàn thịt lợn quê. Đắt lắm đấy, anh là anh trai cả. Ăn nhiều vào nhé. Họ bắt đầu ăn ngấu nghiến rất nhanh. Còn tôi thì không ăn miếng thịt hay thức ăn nào. Chị ông chặt ổ bánh bao và dưa muối mà ăn liên tục. Anh trai thấy liền mỉa mai tôi là đồ phá hoại. Có đồ ngon không ăn, chỉ biết ăn dưa muối. Lúc này, anh đã ăn hết cả đĩa trước mặt mình. Thậm chí còn liếm sạch dầu trong đĩa. Mẹ còn khen, con trai ngoan, biết ăn uống không lãng phí chút nào. Đến tối khi đi ngủ, tôi vừa nằm xuống, thì nghe thấy tiếng anh trai kêu đau bụng từ phòng bên. Lao vào nhà vệ sinh tiêu chảy, còn nôn mửa không ngừng. Mẹ vội vàng chạy tới. Con trai ngoan, có phải con ăn cơm tất niên nhiều quá không? Khi mà anh trai chưa kịp đỡ hơn, ba người họ đã bắt đầu kêu đau bụng. Bên ngoài tiếng rên rỉ không ngừng. Bố tôi cuống lên, mau, chúng ta đi bệnh viện huyện. Mẹ nhớ ra, còn Như Yên thì sao? Đồ phá của đó sao không thấy lên tiếng? Nhưng bố tôi liền quát lớn. Khám bệnh tốn tiền lắm chứ. Đứa con gái đó thì không cần đi. Sống chết có số. Mọi chuyện đều đã định trước. Sau đó, ba người họ ngồi xe ba bánh, vội vã đi đến bệnh viện huyện. Sau khi họ đi, tôi nằm trên giường và ngủ thiếp đi, cảm thấy an tâm như chưa từng có. Tuy nhiên, tôi vẫn chìm trong giấc ngủ. Đột nhiên tôi nghe thấy có người gọi tên mình. Cuối cùng, thêm một câu nữa, Tết sắp đến rồi, giữ gìn sức khỏe nhé. Đừng quên thích video nhé. Vào đêm giao thừa, mẹ tôi nhất quyết dùng máy hút dầu để chiên món ăn. Sau khi họ đi, tôi nằm trên giường ngủ, cảm thấy một sự an tâm chưa từng có. Tuy nhiên, tôi vẫn chìm trong giấc ngủ. Đột nhiên nghe thấy ngoài kia có người gọi tên tôi, Như Yên. Như Yên mở cửa ra, phát hiện là bà hàng xóm Vương Đại Nương. Bà ấy dùng giọng điệu như muốn xen náo nhiệt hỏi tôi, nhà cháu có chuyện gì à? Mẹ cháu vừa gọi điện cho tôi, nói họ đang phải nhập viện ở thị trấn. Tiền mang theo không đủ,
bảo cháu nhanh chóng đến thị trấn mang sổ tiết kiệm cho họ. Sổ tiết kiệm ở ngăn thứ hai trong tủ quần áo của bà ấy. Sau đó, bà Vương Đại Nương lo lắng vì tối nay đường tối, tôi đi một mình sẽ khó khăn. Vậy nên bà ấy tự nguyện lái xe máy điện đưa tôi đến bệnh viện huyện. Tuy nhiên, khi chúng tôi vào phòng bệnh, mẹ tôi lập tức mắng tôi, con gái chết tiệt. Bảo mày tự đi mà không chịu đi. Ai bảo mày làm phiền bà Vương Đại Nương? Bà Vương Đại Nương lập tức lên tiếng bảo vệ tôi, đêm khuya thế này. Một cô gái nhỏ ít nhất cũng phải đi 3 tiếng mới tới. Làm cha mẹ sao có thể lòng dạ nhẫn tâm như vậy? Cô ấy vẫn là con của các người sao? Khi nghe thấy những lời này, mẹ tôi đột nhiên tránh ánh mắt, không dám nhìn thẳng. Bà Vương Đại Nương nhận ra sự bất thường, liền đổi chủ đề ngay lập tức. Nói cho tôi nghe đi. Các bạn gặp chuyện gì vậy? Nói là ăn phải đồ không sạch, bị viêm dạ dày cấp tính, phải rửa dạ dày và truyền dịch 1 tuần. Truyền dịch xong, mẹ tôi lại tự an ủi mình. Chắc chắn là vì hôm nay ăn uống quá đã. Lúc này, anh tôi nằm bên cạnh thấy tôi không sao. Ánh mắt trở nên sắc bén. Mẹ, con bé này, sao nó không sao được? Chúng tôi ăn cùng một món mà. Sau đó, anh tôi cầm một chai nước ném vào tôi. Tại sao cô không sao? Có phải chị cho tôi uống thuốc gì không? Tôi nhanh chóng tránh đi, nhưng vẫn bị nước ném trúng chân. Chân tôi lập tức bị sưng lên, đều do chị cho tôi thêm nhiều thịt. Tôi ăn nhiều là do con. Tôi khóc lóc giải thích. Tôi muốn anh ăn ngon hơn nên mới cho thêm. Có sai gì đâu khi tốt với anh trai. May mà bà Vương Đại Nương ngăn lại. Anh ấy mới không tiếp tục đánh tôi. Ban đầu, bác sĩ nói tình hình nghiêm trọng, phải truyền dịch 1 tuần. Nhưng mẹ tôi phản đối. Mấy bác sĩ chỉ vì tiền mà không có đạo đức. Chỉ là bệnh nhẹ, không cần uống thuốc. Mấy kẻ thiếu đạo đức đó lại bắt chúng tôi mua thuốc đắt nhất. Chỉ có như vậy họ mới nhận được tiền hoa hồng. Bố và em trai tôi cũng đồng tình. Họ cho rằng bác sĩ chỉ là lừa tiền chúng tôi. Vì vậy, sau 3 ngày nằm viện, họ trực tiếp tháo ống truyền dịch vào ban đêm. Và họ đạp xe 3 bánh về nhà. Về đến nhà, mẹ tôi phát hiện trên bếp vẫn còn mấy cái bánh bao thịt mà bà đã làm ngày 30 Tết. Vì mấy ngày này bà phải nằm viện, nên bánh bao đã mọc lên một lớp lông tơ, nhìn giống như nấm độc. Nhưng mẹ tôi lại không có ý định vứt đi. Bà chuẩn bị hấp lại. Đây là món ngon. Đậu phụ mốc là làm như vậy. Những thứ có lông mốc này rất thơm. Bố tôi nhìn thấy thì lập tức xua tay. Chúng tôi mới khỏi bệnh. Dạ dày còn yếu, không thể ăn mấy thứ mốc meo này. Nói xong, ông chỉ đạo tôi, Như Yên, con lấy nhân bánh bao ra, vứt vỏ bánh bao đi. Dùng cái nhân này để làm lại bánh bao. Nhân này đã có 6 khuẩn. Phải dùng nhiệt độ cao để tiệt trùng trước khi ăn. Đến giờ ăn trưa, một nồi bánh bao trắng mập đã được hấp chín. Mẹ tôi đưa cho tôi một cái. Con mấy ngày nay chăm sóc chúng tôi nằm viện vất vả rồi, thưởng cho con một cái bánh bao thịt. Tuy nhiên, tôi chưa kịp ăn, anh tôi đã tức giận. Mẹ, sao lại cho đứa vô dụng này ăn thứ rác rưởi này? Cho nó ăn là lãng phí thức ăn thôi. Ngay lập tức, anh trai tôi cướp bánh bao đi, nuốt chừng một miếng. Nhưng tôi không quan tâm, chỉ lặng lẽ nhìn họ ăn uống thỏa thích. Cuối cùng, một nồi bánh bao hơn 20 cái. Anh tôi ăn hết một nửa. Bố mẹ tôi cũng ăn khá nhiều. Và lần này chưa đầy 1 giờ, bố mẹ và anh trai tôi đã bắt đầu kêu đau bụng. Đặc biệt là anh trai tôi. Anh ta đau đến ngất xỉu luôn. Bố mẹ tôi cũng đau đến không còn sức. Họ chỉ có thể gọi xe cứu thương. Cuối cùng, nói thêm một câu, Tết sắp đến rồi, lo giữ gìn sức khỏe đấy. Đừng quên đăng ký kênh.